Xin chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Hôm nay công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kingmark xin giới thiệu với toàn thể anh em dòng máy cắt nhôm 2 đầu 08S mới nhất của công ty chúng tôi. Thì như những anh em làm nghề nhôm kính thì cũng đã biết về cơ khí và điện. Thì hôm nay tôi giới thiệu con máy này thì anh em sẽ rõ hơn về những cái dòng máy nào anh em nên đầu tư và dòng máy nào thì có thể là đáp ứng được nhu cầu cho anh em sử dụng lâu dài và bền bỉ nhất ạ. Tôi sẽ đi về chi tiết để anh em có thể là thấy rõ hơn về máy ạ. Như anh em được nhìn thấy ở đây thì bề ngoài và phía trong gầm máy thì được sơn bằng sơn tĩnh điện chống han rỉ. Kính chụp sẽ lên xuống theo phương thẳng đứng ạ. Chiều dài của máy sẽ là 5m2, cắt tối đa sẽ được 3m7 và cắt ngắn nhất được từ 35 đến 40 cm ạ. Mỗi đầu máy thì sẽ sử dụng motor là 2,2 kW, tổng máy sẽ là 4,4. Motor sẽ sử dụng với motor vuông, khác hoàn toàn so với những dòng máy thông thường sẽ sử dụng motor tròn thì độ ổn định nó không được cao. Và lưỡi sẽ là lưỡi Tenview 455 với công nghệ Nhật Bản. Chi tiết từng đầu máy thì mỗi đầu máy thì sẽ sử dụng với máng trượt DC. Khi anh em cắt xong thì DC sẽ tự động trượt xuống, tránh tình trạng lưỡi thu về nó bị cuốn và hút theo DC, không bị ảnh hưởng xấu tới lưỡi. Mặt trước mặt sau được sử dụng bằng bệ thép sáng bóng chắc khỏe, chống han rỉ. 3 piston kẹp nhôm chắc chắn khi mà anh em thao tác và vận hành. Ở đầu máy số 2 thì sẽ có thêm một piston thứ ba đấy ạ. Khi mà anh em cắt thanh nhôm 6m, anh em cắt 2m thì 4m còn lại nó sẽ kẹp vào đầu máy. Khi mà lưỡi thu về thì nó không bị bẩy đầu cây nhôm, không bị cuốn hoặc hút theo nhôm. Ngoài ra thì đầu máy số 2 sẽ được tích hợp thêm chốt hãm hơi. Khi mà anh em kéo đến vị trí cần chọn thì chúng ta sẽ sử dụng nút ấn này và chốt đầu máy lại. Đầu máy sẽ không thể di chuyển được. Khác hoàn toàn so với những cái dòng máy đời cũ thì sẽ sử dụng với lại tay siết bằng ren. Thì khi mà anh em kéo đến vị trí cần chọn xong và siết chặt cái này lại thì nó sẽ bị xê dịch đi 1 đến 2 ly. Bởi vì nó thiết kế bằng ren nên là rất dễ bị trượt. Ngoài ra thì có thể thấy là ray sẽ là phi 40 đặc nằm liền với lại thân máy. Những dòng máy đời cũ thì sẽ được kê lên bởi những tấm thép mỏng. Thì khi mà anh em sử dụng lâu dài, kéo đầu máy nhiều, nó sẽ bị võng ray, chùn ray ở những cái vị trí không được kê. Nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến góc cắt của anh em. Thước thì sẽ được bọc nhôm để tránh xước sát những cái vạch chỉ thước. Ở đầu kim chỉ thước thì sẽ có kính núp để anh em nhìn vạch chỉ thước dễ dàng hơn. Ngoài ra thì sẽ có bóng đèn để khi anh em làm việc về đêm thì nhìn nó sẽ rõ hơn. Ngoài ra thì đầu máy số 2 thì ở những cái vòng bi để trượt như thế này thì sẽ được bọc cao su. Những cái dòng máy cũ thì không được bọc cao su thì khi mà anh em kéo nhiều trên ray, mạt nhôm nó dắt vào trong vòng bi, nó sẽ dẫn đến là vỡ bi hoặc là kẹt, kéo đầu máy rất là khó khăn. Còn như cái này thì nó sẽ quét được cho anh em tất cả những cái mạt nhôm đang bám trên ray ạ. Và sau đây là tôi sẽ đi về phía đằng sau, cắt cái chỗ và sau đây đi. Đây. Và sau đây thì tôi sẽ giới thiệu về bảng điều khiển để anh em có thể là thấy rõ hơn. Về bảng điều khiển thì sẽ được tích hợp tiếng Việt để anh em dễ dàng sử dụng. Máy sẽ có 2 chế độ cắt, ví dụ cắt riêng biệt đầu trái, đầu phải hoặc là song song hai đầu. Mỗi đầu máy thì sẽ có 2 góc cắt, đó là 90 độ và 45 độ. Nút ấn thì sẽ được bọc cao su để trong trường hợp anh em sử dụng mạt nhôm bắn vào sẽ không dẫn đến kẹt nút hoặc là nước có rơi vào thì sẽ không bị ảnh hưởng đến hệ thống điện ở phía bên dưới. Và sau đây là tôi sẽ đi về phía đằng sau của máy ạ. Về phía đằng sau của máy thì như anh em được nhìn thấy ở đây thì đường dây để bọc
Dây điện, dây hơi thì sẽ được làm bằng xích sắt. Nó rất là chắc chắn, khác hoàn toàn so với những dòng máy thông thường thì nó sẽ sử dụng với này dòng hộp nhựa rất là dễ bị gãy và vỡ, thì ảnh hưởng xấu tới hệ thống dây điện, dây hơi của anh em, nó bị đứt hoặc là dập. Tiếp đến là hệ thống chuyển góc thì sẽ sử dụng với này piston nằm ngang, kéo đầu máy rất là dễ dàng, chuyển góc rất là nhẹ nhàng và êm ái, khác hoàn toàn so với những dòng máy 08 hoặc 09 thông thường. Nó sẽ sử dụng chuyển góc bằng piston nằm phía dưới đầu máy và qua bánh răng. Thì như anh em được biết thì đầu máy nó rất là nặng, khi mà đẩy từ dưới lên thì rất là khó khăn ạ. Đây là cốc đựng dầu. Cốc đựng dầu thì sẽ có nắp để tránh mặt nhôm bắn vào. Ngoài ra thì sẽ có màng lọc để khi anh em đổ dầu vào thì nó sẽ cản được hết những cái bụi. Khi mà phun lên thì nó sẽ không bị tắc hoặc là hỏng vòi ạ. Hệ thống đẩy lưỡi ra thì sẽ gồm 2 piston, một piston hơi và một piston dầu. Piston hơi nhiệm vụ của nó sẽ đẩy lưỡi ra, và piston dầu sẽ kết hợp và đẩy lưỡi ra nhẹ nhàng êm ái hơn, tránh cái tình trạng là khi anh em cắt xong mặt cắt bị ba via gợn sóng ạ. Và sau đây là tôi sẽ giới thiệu cho anh em về phần tủ điện của máy. Về phần tủ điện của máy thì tất cả những cái linh kiện về điện thì sẽ sử dụng với lại thương hiệu Schneider của Pháp. Sẽ gồm 2 át, 2 cầu chì, một chống đảo pha và 2 khởi động từ. Ngoài ra thì máy sẽ có thêm bộ chuyển đổi nguồn 24V. Thì khi mà anh em sử dụng thì điện 380V sẽ hạ xuống 24V để sử dụng cho hệ thống hơi ở phía bên dưới, tránh tình trạng bị cháy hoặc nổ cục hút và van điện tử. Ở trên tủ điện thì sẽ có đèn báo khi mà máy hoạt động. Và sau đây là tôi sẽ khởi động máy để anh em có thể là xem trực tiếp quá trình vận hành và thành phẩm khi mà chúng tôi cắt ra. Sau đây kỹ thuật công ty chúng tôi sẽ tiến hành cắt thử luôn cho anh em xem sản phẩm. Trước thì chúng ta sẽ tiến hành dẹp phôi. Anh em có thể là xem mặt cắt của chúng tôi. Mặt cắt rất là phẳng mịn. Chúng tôi sẽ bảo hành. Vừa rồi thì tôi vừa giới thiệu tổng quan về dàn máy cắt nhôm 2 đầu 08M thế hệ mới nhất của công ty chúng tôi. Anh em có nhu cầu tham khảo thêm về máy hoặc có nhu cầu mua máy thì hãy liên hệ với tôi qua số điện thoại phía bên dưới màn hình. Em Trường 0963 58 68 95. Ngoài ra thì anh em có thể là đến trực tiếp kho hoặc là chi nhánh của chúng tôi để xem máy trực tiếp, test máy và vận hành máy trực tiếp. Chúng tôi có 3 cơ sở miền Bắc là ở cụm công nghiệp Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Miền Trung sẽ là ở cụm công nghiệp Hòa Khánh, phường Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Miền Nam sẽ ở phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Trân trọng cảm ơn anh em đã bớt chút thời gian để xem qua video của tôi. Trân trọng cảm ơn.